c'est aussi souvent un astrocytopylocytique. Hoặc là một cái tổn thương đặt ở giữa và các cái nang nhỏ xung quanh thì cũng là cái pilocytic. S'il y a des calcifications, souvent c'est un épandymome dans la face postérieure. Ok, nếu như mà mùa sau mà tổn thương u có vôi hóa thì lại hay gặp ở cái epandymome, u màng não thất. Parfois il y a une hémorragie dans la tumeur, ça peut être un astrocytopylocytique, ça peut être un épandymome. Nếu mà tổn thương u mà có chảy máu thì có thể là epandymome hoặc là polycystic, hai loại. Et puis parfois il y a des métastases dès le début. On voit qu'il y a des prises de contraste des méninges, des nodules ailleurs. Ça c'est en faveur d'une tumeur maligne, donc soit un méduloblastome, soit un épandymome malin. Nếu như mà tổn thương mà có cái di căn sớm thì mình định hướng đến loại ác tính, và ác tính thì gặp là cái hoặc là cái epandymome hoặc là cái medulloblastome. En IRM, on regarde aussi la morphologie, pareil, les épandymomes qui descendent dans le occipital. Thì trên hình ảnh từ thì mình cũng phân tích tương tự các cái dấu hiệu, ví dụ như là hình dạng rồi vị trí đấy. La prise de contraste, ça ne permet pas de dire si c'est une tumeur bénigne ou une tumeur maligne. On peut dire không? Non, on peut pas dire. Cái ngấm thuốc của tổn thương ấy, thì nếu mà đối với glio mình thấy ngấm thuốc mạnh thì là tổn thương ác tính, nhưng mà ở cái phần mà dưới liều trẻ con này thì ngấm thuốc không có ý nghĩa gì trong việc phân định u lành hay ác. Les méduloblastomes, par exemple, c'est des tumeurs malignes. Parfois, elles prennent beaucoup de contraste, parfois, elles prennent presque pas de contraste. Ví dụ như là cái medulloblastome thì đôi khi nó ngấm thuốc mạnh, đôi khi nó không ngấm thuốc, nó ngấm thuốc ít. Le plus important, c'est l'imagerie de diffusion. Và cái sáng nay mình đã nói là cái xung quan trọng nhất là cái xung diffusion và bản đồ ADC. Dans les tumeurs bénignes, le coefficient apparent de diffusion est augmenté, et dans les tumeurs malignes, le coefficient apparent de diffusion est diminué. Thì đấy thì cái hạn chế khuếch tán sẽ xảy ra ở cái ung thư tính chất ác tính cao. Et une autre chose importante, si on peut, c'est la spectroscopie. Và cái chuỗi xung quan trọng nữa là cái chuỗi xung phổ, spectroscopy. On a vu ce matin que parfois on avait des pics spécifiques dans certaines tumeurs. Và nó có cái đỉnh đặc hiệu cho các cái khối u. Dans les méduloblastomes, il y a souvent un pic de taurine à 3,3. Cái đỉnh của medulloblastome ấy, tức là cái đỉnh taurine ở vị trí nó khoảng 3,3 thì sáng nay mình nói đấy. Dans les épandymomes, il y a souvent un gros pic de myonositol à 3,5. Đối với pilocytic thì có cái đỉnh Les épandymomes. Cái epandymome thì là có cái đỉnh myonositol ở vị trí 3,5. 3,5. Dans les astrocytopylocytiques, la créatine est diminuée, la choline est augmentée. Đấy, thế còn cái pilocytic thì cái creatinine nó sẽ giảm và cái choline tăng. Après, la perfusion, c'est moins utile chez l'enfant que chez l'adulte. Cái chuỗi xung mà tưới máu thì nó ở trẻ con thì nó ít quan trọng hơn so với người lớn. Người lớn thì tưới máu quan trọng hơn. Alors, dans la fosse postérieure, on a 4 sortes de tumeurs. Dans la fosse postérieure, il y a 4 tumeurs principales. Có 4 cái loại u thường gặp ở vùng sau. Dans le cérébral, c'est le globe cérébral. Nếu như là cái u mà nó nằm ở vùng thân não thì hay gặp glioma. Et dans le cervelet, donc soit l'astrocytopylocytique qui est bénin, soit le méduloblastome ou l'épandymome qui sont malins ou souvent malins. Nếu mà nó tổn thương ở cái bán cầu, tức là ngoài cái vùng thân não ra thì có thể có pilocytic này, có medulloblastome, có epandymome và cái HTLT. Cái HTLT đây thì mình dịch nó là cái u quái không điển hình của các cái tế bào dạng hình thoi giống vân vân. Si la tumeur est dans le quatrième ventricule, c'est soit un épandymome, soit un méduloblastome, soit parfois une tumeur des plexus choroïdes, par exemple un papillome de plexus. Nếu mà u mà nằm trong nó thứ tư thì có thể là epandymome là gặp nhiều nhất. Ngoài ra có thể có cái medulloblastome và cái u của đàm rôn mạch mạc. Dans les hémisphères cérébraux, il y a deux situations. Soit c'est une très grosse tumeur qui donne un effet de masse, qui
donne un déficit, des céphalées, soit c'est une petite lésion qui devient une épilepsie. Trên nếu mà nói về cái khu mà ở trên lều thì chia ra các cái u kích thước lớn và các cái u kích thước nhỏ. Chez le petit enfant, avant 2 ans, les grosses tumeurs elles sont souvent malignes. Thường nếu mà ở trẻ con trên lều mà kích thước lớn thì thường tính chất ác tính cao. Surtout les PNET, ce qu'on appelle autrefois les PNET, primitive neuroectodermal tumor, c'est les tumeurs malignes. Ngoài cái PNET là maligne. PNET c'est tumeur maligne. Ouais, très. Cái PNET là một cái u rất ác tính ở trên lều. Donc, parfois on a des tumeurs moins graves, on peut avoir des astrocytomes, des épendymomes sustentoriels, mais c'est rare. Hai cái u ependymoma astrocytome thì hay gặp ít khi gặp ở trên lều của trẻ nhỏ. Gặp nó sẽ ít hơn. Les petites lésions épileptogènes, c'est plus des grands enfants. Pour une épilepsie, on fait un scanner IRM, on voit une petite lésion du cortex. Le plus souvent, c'est des lésions bénignes. Còn nếu như mà các cái u mà trên lều của trẻ nhỏ, kích thước nhỏ, cái này những cái u này thì hay gặp ở trẻ lớn hơn. Thì thường kích thước nhỏ, u nhỏ thì là được lành tính. Il y en a plusieurs, il y a les DINET, c'est pas comme les PNET, les DINET. Cái DINET, dưới một trên là cái PNET là một cái u ác tính, còn cái DINET là cái u nó chỉ là cái loạn sản thôi, cái loạn sản ở độ cao. Ganglioma. Cái ganglioma là cái u hạch. Il y a une nouvelle tumeur, c'est la MVNT, c'est plusieurs tout petits kystes. Plusieurs tout petits kystes. Je vous en montrerai tout à l'heure. Cái MVNT kia là ông bảo cái là tổn thương đa u nhỏ, nhưng mà cái này ông không biết là u gì, tí nữa ông sẽ giải thích. Bon, là il y a un peu de texte, mais après on verra beaucoup d'images. Chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta sẽ nói về chữ, phần chữ hơi nhiều, sau đó chúng ta sẽ chuyển sang phần hình. Phần chữ này chúng ta có vẻ là nó hơi nhiều. Dans la région sélaire, suprasélaire, au-dessus de l'hypophyse, il y a 3 tumeurs. Đối với cái vùng mà hố yên và trên yên thì chúng ta có 3 u. Les plus fréquents, c'est les crânio-pharyngiomes. Hay gặp nhất là cái u sọ hậu. Le crânio-pharyngiomes, il y a des kystes, des calcifications et des parties tissulaires qui prennent le contraste. Thế thì cái u sọ hậu này đặc điểm của nó là hỗn hợp dạng dịch và chúng ta có các cái dạng nang lớn và có thành phần đặc. Ngoài ra thì có nhiều vôi hóa. Après, on a les gliomes du chiasma, les gliomes de l'hypothalamus. D'habitude, ils ne sont pas calcifiés, il y a moins de kystes. Cái gliom của cái vùng hạ đồi thì nó để kys để calcium để D'habitude, il n'y en a pas. D'habitude, il y a pas peu de kystes ou peu de calcification. Các cái u mà gliom ở vùng hạ đồi thì ít khi nó có vôi hóa và ít khi có dạng nang. Une autre tumeur, c'est le germinome. Cái germinome là cái u tế bào mầm. Le germinome, ça donne un diabète insipide. Cái u này là nó ở cái thể vú, nằm ở chỗ cái vùng thể vú. Des tumeurs tissulaires qui prennent le contraste, qui sont homogènes. Cái u này thì rất là đặc hiệu, mà nó thứ nhất là vị trí ở cái thể vú, thứ hai là nó đồng nhất và nó không giống thuốc. Les adénomes de l'hypophyse, c'est très rare. Avant la puberté, il n'y a pas d'adénome de l'hypophyse. Cái adenome của cái tuyến yên thì rất là hiếm, trẻ nhỏ rất hiếm. Après, il y a la région de l'épiphyse. La région de l'épiphyse, au-dessus de la glute de Sylvius. Cái vùng này là vùng tuyến tùng ạ. Il y a beaucoup de sortes, on va pas en parler tout de suite. Cái vùng tuyến tùng thực chất nếu mà để mà nói các loại u thì rất nhiều tiếp ở trong vùng tuyến tùng này. Dans les ventricules, il y a beaucoup de tumeurs, elles sont faciles à reconnaître. Và cái vùng não thất thì cũng có rất nhiều u. Alors, ça c'est les tumeurs les plus fréquentes. Đây là các cái u mà hay gặp nhất đấy, và cái u sáng nay mình vừa nói đây. Dans la fosse postérieure, il y a le méduloblastome, il y a l'astrospondylocystique, il y a l'épendymome. Thế ở giữa là cái u tủy
nguyên bào tủy medulo, bên cạnh là cái astrocytocystic và bên tay phải thì là cái ependymome. L'épendymome, souvent, il descend dans le tronc occipital. C'est une tumeur qui est allongée comme ça, qui descend dans le tronc occipital. Thì cái ependymome thì thường là nó sẽ lan xuống bên dưới. Il y a souvent des petites calcifications dans les épendymomes. Nó thường là nó sẽ lan theo cái nang thất và cái ống tủy, nó lan xuống dưới bên dưới của cái lỗ chẩm và thường có các cái vôi hóa nhỏ. Ça, c'est le méduloblastome. Ở giữa cái hình meduloblastoma. C'est une tumeur qui est spontanément un peu hyperdense. Đấy, chúng ta nhìn thấy là chỉ có cái u này thì nó tăng tỷ trọng, tuy nhiên trước tiêm đấy. D'habitude, il n'y a pas de kyste, pas de calcification. Mà thường thì nó không có vôi, cũng không có nang nữa. La prise de contraste, elle est variable. Parfois, elle est modérée, parfois, elle est importante. Còn cái ngấm thuốc của nó thì thay đổi, thỉnh ngấm nhiều, thỉnh ngấm ít, nó không cố định. Il y a souvent des métastases. Vous voyez ici, il y a une métastase, il y en a là, il y en a là, il y en a là. Một cái tổn thương u ác tính là nó hay có các cái di căn. Các mũi tên vàng chỉ có đấy là các tổn thương di căn. Et la troisième tumeur, c'est l'astrocytome pilocytique. Và cái u thứ ba là cái astrocytome pilocytic. Alors, l'astrocytome pilocytique, il y a beaucoup de formes différentes. Và cái u này thì có rất nhiều dạng khác nhau. Habituellement, c'est une tumeur avec un nodule et un kyste. Le nodule prend le contraste. Là, je n'ai pas l'image avec l'injection ici. Mais un nodule qui prend le contraste et un kyste. Và cái thường gặp nhất của nó, tức là dạng điển hình nhất là cái dạng có nốt đặc, ngấm thuốc mạnh kèm theo rất nhiều các cái nang xung quanh. Parfois, on peut avoir une hémorragie dans le kyste. Thỉnh thoảng thì trong cái nang có chảy máu. Malheureusement, parfois, il n'y a pas de kyste. Pas de kyste. Parfois, il n'y a pas de kyste. Thỉnh thoảng thì nó lại không có nang. Thỉnh thoảng nó không có nang. Parfois, l'épendymome, il ne descend pas dans le tronc occipital. Thỉnh thoảng thì các cái ependymome không có chui xuống qua lỗ chẩm như kia. Donc, souvent, c'est difficile au scanner. Souvent, c'est difficile. Đấy, cho nên là có các cái dạng như vậy thì nhiều khi chúng ta khó chẩn đoán, nhưng mà điển hình như này thì dễ. Si on fait juste un scanner, on se trompe une fois sur deux. Si on fait juste un scanner et pas d'IRM, on se trompe de diagnostic au moins une fois sur deux. Tức là nếu như mà chúng ta chỉ có mỗi cái các lớp thôi mà chúng ta không dùng cộng hưởng từ, chúng ta phải sai hơn nửa. Donc si vous ne faites pas d'IRM, vous restez prudent dans votre compte rendu. Vous dites qu'il y a une tumeur de la fosse postérieure, il y a une hydrocéphalie, parce que toutes ces tumeurs elles vont donner des hydrocéphalies. Et vous dites peut-être que c'est un épendymome, mais je ne suis pas sûr. Đấy, thì khi mà chúng ta dùng cộng hưởng từ với các cái chuỗi xung mà như kiểu sáng nay chúng ta vừa nói thì chúng ta phân biệt được tốt hơn các vùng này. Alors, ça c'est les tumeurs avec des calcifications. Đây là các cái u mà có vôi hóa. On a déjà vu dans la fosse postérieure que les épendymomes ils avaient des petites calcifications souvent. Đầu tiên thì chúng ta nói đến là cái u mà hay có vôi hóa hay gặp nhất là cái ependymome. On peut avoir des épendymomes sustentoriels qui sont souvent très gros, il y a souvent des calcifications. Cái u ependymome rất lớn ở tầng trên lều và có vôi hóa. Les épendymomes dans la fosse postérieure, ils sont surtout intraventriculaires, dans le quatrième ventricule. Đấy, và đặc biệt là chúng ta thấy là nếu mà u ependymome mà nó ở trên lều, dù tên của nó là u màng não thất nhưng mà nó lại nằm ngoài não thất đấy. Les épendymomes sustentoriels, souvent, ils ne sont pas intraventriculaires, ils sont dans le parenchyme, ou bien à la fois dans l'hémisphère et dans le ventricule. Nó không nằm trong não thất mà nó nằm ở trong mưu mô. Ça, c'est le crânio-pharyngiome. Tiếp theo là cái u sọ hầu. Une tumeur avec des parties charnues, des calcifications et des kystes. Tổn thương u thì có thành phần nang, thành phần vôi hóa. Ça, c'est très facile à reconnaître. Cái này thì rất là dễ để mình nhận biết u sọ hầu này. Une autre chose facile à reconnaître, mais c'est rare, c'est le tératome. U khác, vôi hóa hào thì cái tỷ lệ gặp thì hiếm thôi, nhưng mà mình có thể biết là cái teratome. Dans les tératomes, il y a de la graisse et des calcifications. Nó có thành phần mỡ và thành phần vôi hóa. Une autre tumeur qui peut se calcifier, c'est le gangliomyome. Một số các u khác có vôi hóa, ví dụ như là ganglio, u hạch, linet. Et
dinette, c'est rare. C'est surtout les ganglions. Thì dinette thì nó hiếm phôi hóa hơn, chủ yếu là cái ganglion thôi. Ça, c'est un exemple d'épendymome de la fosse postérieure. Đây là một số các ví dụ về các cái u mà có phôi hóa ở bố sau. Donc on a une lésion tissulaire, des calcifications. Đấy, một cái u mà có thành phần đặc và có cái chấm phôi hóa, qui descend dans le occipital, nó chui xuống dưới qua lỗ chẩm qui est responsable d'une hydrocéphalie. và gây giãn thất. Alors si on regarde le scanner, on a l'impression que la lésion elle s'arrête ici, sur la ligne médiane, d'accord? Nó nằm không phải nằm ở đường giữa, nó nằm lệch. Si on fait l'IRM, on voit que la lésion est beaucoup plus grosse que ce qu'on voit au scanner. Đấy, nhưng mà chúng ta không chụp MRI thì chúng ta không biết được là cái u này nó lại phát triển sang cả cái bên đối diện nữa, tức là nó rất là lớn, và nếu mà trên MRI mình nhìn thấy nó nằm trên đường giữa, nhưng mà trên CT thì mình thấy nó là lệch bên phải. Alors en IRM, les séquences conventionnelles elles vont mieux vous montrer aussi les métastases au niveau des méninges, des nerfs crâniens, au niveau de la colonne que le scanner. Trên động từ thì còn giúp ích cho mình phát hiện thêm các tổn thương di căn rất là tốt ở màng não và ở tủy sống. À chaque fois qu'on trouve une tumeur cérébrale chez l'enfant, l'idéal c'est de faire un T1 par injection sur toute la colonne pour chercher les métastases. Và cái truy xung mà để mình T1 avec gadolinium đúng không? Oui, c'est T1 avec injection. Đấy, thì cái truy xung mà mình để mà mình đánh giá bilan xem có di căn tủy hay không là truy xung T1 sagitta có tiêm thuốc. Là c'est du T1, donc le liquide est noir. Là on voit que le liquide est blanc, mais en fait c'est des métastases qui prennent le contraste. Trên truy xung này ấy, thì các cái dịch đều màu đen hết cả, và nếu mà mình nhìn thấy các cái tổn thương mà nó trắng lên thì nó chính là cái u mà di căn cấm thuốc. Ça c'est un astrocytome pilocytique typique. Đây một cái u pilocytocytic điển hình. Il y a un nodule qui prend le contraste et il y a un kyste. Một cái nốt đặc, nốt thuốc mạch và thành phần nang. Ça c'est aussi un astrocytome pilocytique. Lui il y a surtout du tissu et il y a des petits kystes autour. Một cái dạng hơi khác nữa là cái thành phần đặc nó lớn và các cái nang nhỏ xung quanh ngoại vi. Ça c'est souvent aussi des astrocytomes pilocytiques. Cái này thì đây là hai cái dạng thường gặp nhất của cái pilocytic. La tumeur n'est pas hyper dense, donc a priori c'est pas un méduloblastome. Và mình nhìn vào con này mình thấy là phim trước tiêm thì nó giảm tỷ trọng khác với cả cái medulo, nó tăng tỷ trọng tự nhiên trước tiêm. Ça c'est un autre épendymome du quatrième ventricule. Đây là một cái Un épendymome du quatrième ventricule. là u ependymome của não thứ 4 đó. La tumeur descend dans l'occipital, elle descend très bas, peut-être jusqu'en C5. Và cái u này nó lan xuống rất là thấp và nó gần ngang mức của cái đốt sống C5. On n'a pas toujours ce signe. On n'a pas toujours le signe de la tumeur qui descend comme ça. Và không phải lúc nào chúng ta cũng nhìn thấy được cái dấu hiệu của cái u mà nó chui xuống qua lỗ chẩm như này đâu. Ça c'est un autre épendymome du quatrième ventricule. Đây một cái u khác ở não thứ 4, ependymome não thứ 4 đó. Une tumeur tissulaire qui prend le contraste. Đấy, tổn thương dạng đặc và tổn thương mạch. Dans T2 étoile, il y a des petits points noirs, c'est soit des calcifications, soit des petites hémorragies, d'habitude c'est plutôt des calcifications. Và trên truy xung T2 sao thì chúng ta nhìn thấy là có cái chấm nhỏ. Thì các cái chấm nhỏ trên T2 sao là có thể là các cái vôi hóa hoặc các cái chảy máu. Cette tumeur là aussi elle descend dans l'occipital. Và cái u này cũng chui xuống qua lỗ chẩm. Ça c'est un méduloblastome. Enfin, c'est deux méduloblastomes. Ça et ça c'est pas le même mais ça ressemble. Và chúng ta sẽ nhìn thấy hai cái u meduloblastome khác nhau. Cái hình bên trên là một u, hình dưới là một u. La tumeur est spontanément hyper dense. U tăng tỷ trọng tự nhiên trước tiêm.
Celui-là, il prend beaucoup de contraste. Souvent, và nồng thuốc rất mạnh. celui-là, il prend moins de contraste. Và bên dưới, nếu bên dưới chúng ta nhìn thấy là cái u bên dưới thì lại nồng thuốc ít hơn, Il y a souvent des métastases. nhưng mà nó thường sẽ có di căn. Là, c'est du T1 avec injection. Il y a une prise de contraste de la méninge autour du tronc cérébral, autour de la moelle. Tout ça, c'est des métastases. Đấy, chúng ta thấy là trên T1 sau tiêm chúng ta nhìn thấy rất nhiều các cái điểm chấm nốt ngấm thuốc ở màng não đấy, di căn của u. Cái gì đó? Habituellement, dans les myéloblastomes, il n'y a pas de kyste et pas de calcification. Cái u này thì thường không có bôi hóa, không có nang. Ça, ce sont des gliomes du tronc cérébral. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái u thần kinh điện thân não. Le gliome du tronc cérébral, ça va donner une augmentation de volume du tronc cérébral. Thứ nhất là chúng ta sẽ nhìn thấy dấu hiệu gián tiếp trước là cái tăng thể tích của thân não. Alors souvent, c'est hypodense, souvent on les voit bien au scanner, mais parfois on peut les rater au scanner. Cái tường ở trên CT chúng ta sẽ nhìn thấy là nó có cái giảm tỷ trọng. Parfois c'est isodense, ça ne donne pas beaucoup d'effet de masse. Il faut bien regarder si le quatrième ventricule il est déplacé ou pas. Cái tổn thương này thì là nó sẽ có cái hiệu ứng khối, nó thay đổi. Nhiều khi mình chưa thấy nó to lắm, nhưng mà nó sẽ đè đẩy vào cái sàn não ung thư, nó làm phẳng sàn não ung thư. La prise de contraste elle est variable, souvent il n'y a pas de prise de contraste, mais il peut y avoir des prises de contraste comme ça. Cái nhóm thuốc thì thay đổi, có thể là nó có nhóm thuốc hoặc không. En IRM c'est beaucoup plus facile, c'est blanc T2, blanc flair. Còn như ở trên cổng từ nhìn dễ dàng hơn rất nhiều. Cái u nhìn hình ảnh trên các lớp ở cổng từ thì cổng từ phát hiện dễ hơn rất nhiều với cả cái nó trắng ở trên T2. On voit un peu l'effet de masse sur le quatrième ventricule ici. Và nó tạo một khối rõ, nó đè đẩy vào nó thứ tư rõ. Ok, pour les tumeurs de la fosse postérieure. Okay, Pour l'instant, je parle juste des choses simples, scanner, IRM, séquence conventionnelle. Après, on verra diffusion, spectroscopie. Thì đấy, bây giờ chúng ta sẽ, tức là mình sẽ nhìn khảo sát, mình vừa thảo luận về cái phần CT của cổng từ căn bản trước. Thế còn sau đó thì mình sẽ nói về các cái vi xung nâng cao sau. Bon, les crâniopharyngiomes, on a déjà vu au scanner, donc des kystes, des calcifications, souvent des parties charnues, des parois de kystes qui prennent le contraste. Cái u sọ hầu có thường có dạng nang và có cái mô hóa viền, ngấm thuốc dạng viền. Là en IRM, on a plusieurs kystes, des petites parties charnues. Còn ở trên cổng từ thì ở hình dưới mình nhìn thấy nó là đa nang nhỏ. La couleur des kystes est variable. En IRM, ça peut être noir en T1, ça peut être blanc en T1. Cái tín hiệu của cái nang của cái u sọ hầu này, vì nó là cái nang không dịch, nó không thống nhất, nó không dịch của nó là dịch không trong, nên tín hiệu nó sẽ thay đổi. Donc les crâniopharyngiomes chez l'enfant, il y a souvent plusieurs kystes, parfois des gros kystes. Thường thì cái u sọ hầu trẻ nhỏ nó sẽ dưới dạng là các cái nang nhỏ, và đôi khi nó sẽ là cái dạng một nang lớn. Ce sont des tumeurs bénignes, mais elles vont grossir progressivement et ça peut être difficile à opérer. Cái đây thì là một u sọ hầu thì nó là một cái u lành tính thôi, nhưng mà kích thước nó lớn, kích thước nó rất là lớn, cho nên là vấn đề u lành tính, nhưng mà vấn đề để phẫu thuật để lấy bỏ toàn bộ u thì khó. Souvent elles sont collées au chiasme optique, elles sont collées à la tige hypophysaire, elles sont collées à l'hypothalamus. Si on essaie de tout enlever, on va faire des grosses lésions. Và khi mà nó lớn, nó phát triển thì nó sẽ gây chèn ép vào vùng tuyến yên, vùng hạ đồi và các cái vùng chức năng của não. Alors il y a un autre traitement, quand il y a un gros kyste, on peut faire de la chimiothérapie dans le kyste. On met un petit cathéter dans le kyste et on injecte un peu de chimiothérapie dans le kyste, souvent ça marche. Donc le kyste va beaucoup diminuer, donc il y aura plus d'effet de masse. Thì đấy, nếu mà cái tổn thương mà nó dạng một cái nang lớn thì mình có thể là dẫn lưu, mình đưa cái sông vào dẫn lưu ra và giảm kích thước của nang. Ça c'est le crânio-pharyngiome, c'est facile à reconnaître. Thì cái u sọ hầu này là cái u dễ chẩn đoán. La deuxième tumeur, c'est le gliome. Gliome de l'hypothalamus ou gliome du chiasme. Tiếp theo là mình nói về cái gliom của vùng hạ đồi và giao thoa thị giác. Donc souvent le chiasme optique il est augmenté de volume.
nhất là nó sẽ tăng kích thước của cái vùng tổn thương lên. D'habitude, il n'y a pas de gros kystes, on peut avoir des petits kystes, mais le plus souvent